Khoan đã, các người biết tôi là ai không? Nếu các người giết tôi, cũng không sống yên đâu, sư phụ và sư huynh đệ của tôi chắc chắn sẽ trả thù cho tôi. Lời này khiến tôi hứng thú. Sư phụ anh là ai? Nói thử xem nào. Sư phụ tôi là Thẩm Tu. Anh đã từng nghe qua phong thủy tứ đại phái chưa? Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã. Sư phụ tôi chính là Bắc Thẩm, người đứng đầu phái Huyền Không Phong Thủy. Tôi đã liên lạc với các sư huynh đệ của mình rồi, họ chắc chắn sẽ tra ra được thân phận của anh. Đến lúc đó, sư phụ tôi nhất định sẽ tìm anh báo thù và xử lý anh. Ha, hắn dám đe dọa tôi. Điều khiến tôi bất ngờ hơn là tên này lại là đệ tử của Bắc Thẩm. Hồi nhỏ, khi tôi gặp tai nạn tam kiếp, Thẩm Tu Viễn còn từng đến nhà tôi, muốn nhận tôi làm đệ tử. Khi đang nghĩ về chuyện đó, tôi không nói gì cả. Tên Zoria nghĩ rằng tôi sợ hãi, liền thêm dầu vào lửa. Thằng nhóc, sợ rồi chứ? Còn không mau thả tôi ra, tôi thề với trời đất. Nếu anh giết tôi, anh cũng không sống được, chỉ cần tôi chết, sư phụ tôi chắc chắn sẽ báo thù. Hừ, sợ bà nội anh chắc. Anh có biết tôi là ai không? Anh là ai thì cũng đâu mạnh hơn sư phụ tôi. Trước khi nói cho anh biết tôi là ai, tôi muốn hỏi anh một câu, chuyện anh dùng phong thủy để hại người, sư phụ anh có biết không? Tôi không tin, một người nổi tiếng như Thẩm Tu Viễn lại đào tạo ra một đệ tử như anh. Đừng hỏi nhiều, tôi chỉ hỏi anh có thả tôi hay không, dù sao đi nữa, chỉ cần tôi chết, sư phụ tôi chắc chắn sẽ trả thù anh. Tên Zoria liền cố gắng đổi chủ đề. Rõ ràng, chuyện hắn dùng phong thủy để hại người, Thẩm Tu Viễn chắc chắn không biết. Dù gì thì Thẩm Tu Viễn cũng là một trong 4 bậc thầy phong thủy nổi tiếng nhất Hoa Hạ. Danh tiếng của những người này luôn rất tốt, chắc chắn họ không dung túng cho đệ tử làm những việc như vậy. Hoắc Bội Nhiên, hôm nay để tôi dạy anh một bài học. Anh chỉ biết về Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã, nhưng anh có từng nghe về phong thủy vương Lý Huyền Thông chưa? Tôi liền báo danh sư phụ mình. Hoắc Bội Nhiên kinh ngạc thốt lên, anh là truyền nhân của kỳ môn phong thủy, đệ tử của Lý Huyền Thông? Đúng vậy, giang hồ có câu, Nam Tăng, Bắc Thẩm, Đông Dương, Tây Mã cộng lại cũng không bằng một Lý Huyền Thông. Tôi chính là đệ tử của ông ấy, không phải vô giải mà là vô địch, thảo nào tôi thua thảm đến thế. Không ngờ lại gặp phải cao thủ như anh thật sự là đệ tử của Lý Huyền Thông sao? Trước khi hắn nói hết câu, tôi đã lập tức ra tay. Ngay sau đó, trong trận pháp, cơn gió mạnh và sát khí càng dữ dội hơn. Chỉ vài phút sau, hắn hoàn toàn im lặng. Lúc này, tôi mới thu hồi ngũ hành lệnh và dừng trận pháp. Trận pháp biến mất theo. Khi tôi bước đến gần Hoắc Bội Nhiên, hắn đã chết, nhưng trên người hắn không hề có vết thương nào. Thần hồn đã bị gió mạnh xé nát, hoàn toàn hồn phi phách tán. Tôi và Tiểu Béo chẳng thèm quan tâm đến xác hắn, rồi lập tức rời khỏi nơi này. Rất nhanh, chúng tôi đã quay lại nhà ông chủ Giang. Ông chủ Giang, chúng tôi đã xử lý phong thủy sư hại gia đình ông, và cũng tìm ra kẻ đứng sau thuê hắn. Rốt cuộc là ai muốn hại tôi vậy? Là một người phụ nữ họ Trần, khoảng 35 đến 36 tuổi, còn có một người đàn ông lớn hơn cô ta một chút. Nghe tôi nói vậy, sắc mặt ông chủ Giang thay đổi liên tục, vừa hoang mang vừa khó tin. Là cô ta? Chẳng lẽ thực sự là cô ta sao? Cô ta là ai? Giữa ông và người phụ nữ đó có ân oán gì? Tôi thấy cô ta rất hận ông, không chỉ muốn gia đình ông tan cửa nát nhà, mà còn muốn ông chịu kết cục thê thảm, hành hạ ông 1 tháng, khiến ông sống không bằng chết. Ngô thiếu gia, người phụ nữ họ Trần mà anh nói có lẽ chính là vợ cũ của tôi. Ngay sau khi chúng tôi thực hiện việc xem phong thủy cho nhà ông chủ Giang, chúng tôi cũng đã nói cho ông ấy biết ai là chủ mưu đứng sau, nhưng ông chủ Giang lại nói đó chính là vợ cũ của ông ấy. Kết quả này thật ngoài sức tưởng tượng của tôi. Vợ cũ của ông tại sao lại muốn hại ông? Tôi và vợ cũ Trần Thiểu Mỹ ly hôn là vì khi dẫn tôi ra ngoài làm ăn, cô ấy đã ngoại tình và bị tôi phát hiện. Tôi đã đuổi cô ấy ra khỏi nhà. Từ đó trở đi, tôi không còn gặp lại cô ấy nữa. Hơn 1 năm sau, tôi mới cưới người vợ hiện tại. 2 đứa con trai cũng là con của vợ hiện tại tôi sinh ra. Tôi không ngờ cô ấy lại hận tôi đến vậy, muốn hại cả gia đình tôi. Tại sao ông không nói với tôi sớm hơn, còn bảo chúng tôi rằng ông không có thù oán với ai? Bởi vì tôi hoàn toàn không nghĩ đó là cô ấy. Chúng tôi đã ly hôn 7-8 năm rồi. Ông và vợ cũ có con không? Chúng tôi có một đứa con gái. Lúc cô ấy ngoại tình, con bé mới hơn 1 tuổi. Vì thế nên tôi nghi ngờ đứa bé đó có thể không phải con ruột của tôi. Sau khi ly hôn, tôi cũng không gặp lại đứa bé đó nữa. Ông chủ Giang, con gái đó chắc chắn là con ruột của ông. Vợ cũ của ông muốn phá phong thủy hại cả gia đình ông, mục đích là để con gái ông thừa kế gia sản của ông. Nếu gia sản rơi vào tay con gái ông và cô ấy, thì cũng đồng nghĩa rơi vào tay Trần Thiểu Mỹ. Nếu không phải con ruột, thì cô ấy sẽ không thể có được số tài sản đó. Người phụ nữ độc ác đó thật sự quá tàn nhẫn. Năm đó không phải tôi hại cô ấy đến mức này, mà là cô ấy tự chuốc lấy hậu quả. Ông chủ Giang, có lẽ từ đầu cô ấy đã không yêu con người của ông, mà chỉ yêu tiền của ông. Những việc cô ấy làm bây giờ chỉ để chiếm đoạt tài sản của ông mà thôi. Vì vậy, lấy vợ, ông nhất định phải chọn người yêu thương ông thật lòng. Ông chủ Giang thở dài lần nữa, sau đó quay sang nhìn tôi và nói, cậu Ngô, Trần Thiểu Mỹ hại gia đình tôi thê thảm đến vậy. Cha mẹ tôi đều bị cô ấy hại chết rồi. Việc này không thể để yên được. Cậu giúp tôi xử lý Trần Thiểu Mỹ đi.
Việc này không hay lắm đâu, mọi chuyện của ông, tôi đã giúp ông giải quyết hết rồi, bao gồm cả việc phá phong thủy muốn hại ông, tôi cũng đã giải quyết xong, những việc còn lại thì ông nên tự giải quyết, muốn cởi nút thì phải tìm người thắt nút. Tôi từ chối không phải vì không muốn kiếm tiền, mà là vì tôi cảm thấy dù Trần Thiểu Mỹ rất độc ác, nhưng cô ấy rốt cuộc cũng chỉ là người bình thường. Cậu Ngô, cậu phải giúp tôi nghĩ ra một cách an toàn tuyệt đối, dù không xử lý cô ấy, cũng phải khiến cô ấy không thể hại tôi thêm nữa. Nếu không khi cậu đi rồi thì cô ấy lại tìm người khác hại tôi thì sao? Khi ông ly hôn thì ông đã đưa cho Trần Thiểu Mỹ bao nhiêu? Thật ra cũng không quá nhiều. Tôi đã đưa cô ấy 10 triệu, ban đầu tôi muốn giữ lại đứa con. Nhưng cô ấy nhất quyết không đồng ý. Hơn nữa, lúc đó đứa bé còn quá nhỏ, vẫn còn bú sữa mẹ. Số tiền 10 triệu đó coi như là tiền cấp dưỡng nuôi con. Còn việc cô ấy có kiếm được tiền từ chỗ khác hay không thì tôi cũng không rõ. Ông chủ Giang thật sự rộng lượng quá, cô ta ngoại tình mà ông còn đưa cho cô ta 10 triệu, ông nghĩ gì vậy? Tất cả bởi tôi cũng vì con gái, sợ con bé ở với cô ấy sẽ khổ, dù lúc đó tôi nghi ngờ đứa bé có thể không phải con ruột của tôi, nhưng tôi cũng từng có tình cảm với cô ấy. Cậu Ngô, cậu giúp tôi thêm một lần nữa đi. Được rồi, tôi sẽ nghĩ cách giúp ông giải quyết hậu họa. Muộn quá rồi, mọi người nghỉ ngơi sớm đi. Nói xong, chúng tôi mỗi người trở về phòng mình. Nhưng tối hôm đó, tôi nghĩ tới nghĩ lui, trong lòng nảy ra một kế sách tuyệt vời. Đến trưa hôm sau khi tôi dậy, phát hiện rằng mặt ông chủ Giang đã hết mụn nhọt, cơ thể cũng không còn mùi hôi nữa. Cậu Ngô, vợ và con tôi đã tỉnh lại, cũng có thể ăn uống được rồi. Sáng nay tôi đến bệnh viện thăm họ. Bác sĩ nói với tôi, khoảng 1 tuần nữa họ có thể xuất viện. Thật sự cảm ơn cậu rất nhiều. Đúng rồi cậu Ngô, cậu đã nghĩ ra cách xử lý người đàn bà độc ác đó chưa? Tôi tạm thời nghĩ ra một cách. Một lát nữa tôi sẽ thử xem, nhưng tôi không dám đảm bảo. Nghe tôi nói vậy, ông chủ Giang liền giao việc này cho tôi xử lý với sự yên tâm. Ông còn nói nếu thành công sẽ trả công xứng đáng. Thật ra tôi biết, người phụ nữ đó dùng tiền chính là 10 triệu của ông chủ Giang. Chỉ cần lấy hết tiền của cô ta, thì cô ta sẽ không còn tiền thuê người trả thù ông chủ Giang nữa. Sau đó tôi liền bảo chú Hổ và Tiểu Béo lái xe tới biệt thự của Trần Thiểu Mỹ, rồi tôi tiếp tục ẩn thân lẻn vào biệt thự đó. Lúc này, tôi nghe thấy người phụ nữ đó tức giận nói, a khoan, cái tên Hà Bội Nhiên đó, hôm nay tôi không liên lạc được với hắn. Anh nói xem có phải hắn lừa tiền của chúng ta rồi bỏ trốn không? Không thể nào, ông Hà là đệ tử của Thẩm Tu Viễn cơ mà, sao hắn có thể bỏ trốn được? Hiện tại chúng ta chỉ còn hơn 1 triệu. Nếu không lấy được tài sản của Giang Phúc Hằng, chúng ta chỉ còn nước uống gió Tây Bắc thôi. Nghe thấy vậy, quả nhiên đúng như tôi dự đoán, để đối phó với Giang Phúc Hằng, chúng đã tiêu tốn rất nhiều tiền. Nếu việc này không thành công thì đừng cố sức nữa, bán căn biệt thự này đi, thuê một căn nhà nhỏ, rồi dùng hơn 1 triệu còn lại làm ăn buôn bán nhỏ. Cố mà sống qua ngày thôi không được, đã tiêu tốn nhiều tiền như thế, chúng ta phải đánh cược một phen. Nếu thành công, toàn bộ tài sản vài trăm triệu của Giang Phúc Hằng cùng với nhà máy của gia đình ông ta sẽ là của chúng ta, nửa đời còn lại không cần lo ăn mặc. Giờ tôi sẽ đi tìm Hà Bội Nhiên. Nghe đến đây, tôi càng chắc chắn Trần Thiểu Mỹ và tên kia thực sự không còn bao nhiêu tiền, chúng hiện tại chỉ còn lại rất ít. Sau đó, tôi lập tức rời khỏi biệt thự và bảo chú Hổ cùng với tôi lừa hết số tiền còn lại của Trần Thiểu Mỹ. Lúc này, Trần Thiểu Mỹ vừa bước ra, chú Hổ lập tức phát huy tài diễn xuất như đoạt giải Oscar của mình. Ây da, thưa cô, nhìn mặt cô, tôi thấy hình như sắp gặp đại họa, tên lừa đảo, tránh xa ra. Thưa cô, có phải cô đang muốn tìm một người, nhưng người đó e là không còn nữa? Sao ông biết? Bần đạo từ núi Mao Sơn mà đến, xuống núi du ngoạn đến đây, biết một chút thuật huyền môn, chỉ cần nhìn qua là tôi có thể thấy rõ tình trạng của cô. Thưa cô, có phải cô có một cô con gái với chồng cũ, hiện giờ con bé đã 8-9 tuổi rồi? Nghe chú Hổ nói vậy, Trần Thiểu Mỹ càng thêm kinh ngạc, há hốc miệng mà không nói được lời nào. Thưa cô, nếu cứ tiếp tục như vậy, cô sẽ gặp vận hạn, tài vận không thuận lợi, có thể gặp tai họa đẫm máu. Cô với tôi có duyên gặp nhau cũng là may mắn. Tôi nhắc nhở cô một câu rồi xin cáo từ. Nói xong, tôi và chú Hổ bình thản bước đi về phía trước. Thưa đạo trưởng, xin đợi một chút, thật có lỗi với ngài. Vừa rồi do tâm trạng tôi không tốt, đã xúc phạm đến ngài, xin ngài đừng để bụng. Ngài có thể vào nhà tôi một chút không? Tôi có vài chuyện muốn nhờ ngài chỉ giáo, chúng ta chỉ là tình cờ gặp nhau, vừa rồi tôi chỉ nhắc nhở cô một câu, những chuyện khác không cần phải nói thêm, cô đang gánh trên mình ít nhất 2 mạng người, hãy tự lo thân đi. Trần Thiểu Mỹ sợ hãi tột độ, vì điều này đã đâm trúng nỗi đau của cô ta. Trước đây cô ta thuê thầy phong thủy gây hại cha mẹ của ông chủ Giang, chẳng phải đó chính là 2 mạng người sao? Đạo trưởng, xin ngài nhất định phải cứu tôi cũng có nỗi khổ khó nói, ngài có thể nghe tôi nói vài câu rồi hẵng đi được không? Nhìn vẻ mặt vô cùng thành khẩn của cô ta, tôi biết ngay, cô ta đã hoàn toàn tin tưởng chú Hổ. Lúc này tôi cố tình nói, sư phụ, chúng ta đi cả nửa ngày đường mà chưa ăn gì, 2 vị đạo trưởng, hay là ở lại đây ăn một bữa cơm đạm bạc? Tôi sẽ chuẩn bị ngay bây giờ. Sư phụ, con đói lắm rồi, đạo trưởng hãy ở lại nhà tôi dùng bữa rồi đi cũng không muộn. Mau vào đi. Nói rồi, người phụ nữ đó kéo tôi và chú Hổ vào nhà, nhưng sau bữa ăn, người phụ nữ đó trực tiếp cầu xin, đạo trưởng, ngài thật thần cơ diệu toán, tôi hy vọng ngài có thể giúp tôi.
nếu không, mẹ con chúng tôi thật sự không sống nổi nữa. Cô Trần, cô nói đúng là quá chuẩn, không phải tôi không muốn giúp cô, mà là tôi không giúp được. Đạo trưởng, quả thật tôi đã hại chết 2 người, nhưng mọi chuyện đều có nguyên nhân. Xin ngài hãy nghe tôi giải thích. Người mà ngài thấy bây giờ, khoan, là chồng hiện tại của tôi. Trước đây, tôi còn có một người chồng cũ, gia đình hắn đã nhục mạ tôi đủ điều, đến mức tôi phải nảy sinh ý định trả thù và nhờ người hại họ. Lúc này, Trần Thiểu Mỹ lại tiếp tục đổi trắng thay đen. Tôi thực sự tò mò, xem cô ta có thể bịa ra những lời dối trá nào. Đạo trưởng không biết đấy, chồng cũ của tôi thực sự là một kẻ tồi tệ. Sau khi kết hôn, hắn suốt ngày ăn chơi trác táng bên ngoài, còn cặp kè với nhiều người phụ nữ, không thèm đoái hoài đến con ruột của chúng tôi. Cha chồng tôi cũng chẳng phải người tốt đẹp gì. Khi chồng tôi không ở nhà, ông ta còn cưỡng bức tôi. Mẹ chồng tôi biết chuyện này nhưng cũng không can thiệp, chỉ im lặng dung túng. Sau đó, chồng cũ của tôi còn đưa người phụ nữ khác về nhà, đuổi 2 mẹ con tôi ra khỏi nhà. 2 mẹ con tôi sống cảnh khốn cùng, nếu không nhờ có A Khoan, chúng tôi đã không thể sống nổi. Tôi hận gia đình họ đến tận xương tủy, nên mới thuê thầy phong thủy để đối phó họ. Cô ta diễn như thật, nếu không phải trước đó tôi nghe lén được cuộc nói chuyện của họ thì lúc này tôi cũng suýt tin, nhưng tôi quyết định giả vờ tin, rồi hỏi, vậy cô muốn làm gì? Tôi muốn gia đình họ phải chết hết. Điều này có chút không hợp lý, nếu muốn diệt sạch gia đình họ mà không ai biết thì với bần đạo không phải là khó, nhưng làm vậy là trái với thiên đạo, không được đâu. Đạo trưởng, tôi chắc chắn sẽ không để ngài thiệt, tôi còn 1,2 triệu, tất cả xin dâng lên ngài thấy thế nào? Không được, đây không phải chuyện tiền bạc. Làm vậy thật sự tổn hại âm đức, không thể được. Nghe chú hổ nói vậy, Trần Thiểu Mỹ nghiến răng nói, tôi sẽ đưa 2 triệu, nếu không đủ, tôi sẽ tìm cách gom thêm, cố gắng gom đủ trong tối nay. Ngài thấy thế nào? Vì muốn có được tài sản của ông chủ Giang, Trần Thiểu Mỹ đã đến mức điên cuồng. Cô ta quyết tâm chơi một ván bài lớn và xem tôi như chiếc phao cứu mạng. Sau đó, tôi trao cho chú hổ một ánh mắt đồng ý. Thấy các người khổ sở vậy, bần đạo sẽ giúp các người một lần. Đưa cho tôi ngày giờ sinh của chồng cũ cô. Ngày mai cô sẽ thấy kết quả. Chuẩn bị sẵn phòng cho thầy trò chúng tôi và chuẩn bị các nguyên liệu khác. Sau khi nhận được đồ từ người phụ nữ đó, tôi và chú hổ lập tức đóng cửa, rồi nhảy qua cửa sổ, chạy lên xe của Tiểu Béo và lái đi. Ha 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 cậu chủ, tiền của cặp đôi chó má đó đã bị chúng ta lừa sạch. Hơn nữa, họ còn vay cả nợ lãi suất cao. Tôi thậm chí có thể tưởng tượng cảnh tối nay khi Trần Thiểu Mỹ mở cửa thì chúng ta đã biến mất từ lâu. Cảnh tượng đau lòng và tuyệt vọng đó, nhưng vì đã lừa đệ tử của Thẩm Tu Viễn, tôi cũng có chút lo lắng hắn sẽ tìm đến. Chúng tôi liền lập tức quay về nhà ông chủ Giang, chuẩn bị nhận tiền còn lại rồi trở về Yến Bắc. Nhưng khi vừa bước vào sân nhà ông chủ Giang, tôi cảm thấy có điều không ổn. Trong sân này có một luồng khí trận pháp nhàn nhạt. Sau khi lừa được hơn 2 triệu của vợ cũ ông chủ Giang, 3 người chúng tôi lập tức quay về nhà họ Giang để nhận tiền. Nhưng khi vừa bước vào sân nhà họ Giang, tôi đột nhiên cảm nhận được khí tức của pháp trận. Ngay lập tức, tôi quay lại kéo chú hổ và Tiểu Béo chạy, nhưng vẫn chậm một bước. Sân viện lập tức bốc lên làn sương trắng dày đặc. Quả nhiên có người đã phục kích trong sân nhà ông chủ Giang. Ý nghĩ đầu tiên trong lòng tôi chính là người của Thẩm Tu Viễn đã tìm đến, nhưng cũng có khả năng là người của phái Côn Luân. Tiểu Kiệt, chuyện gì vậy? Có phải có người phục kích tôi không? Lúc này, 2 người họ cũng lấy pháp khí ra phòng bị. Đừng hoảng, đứng cạnh tôi, đừng di chuyển tùy tiện. Hiện tại tôi vẫn chưa biết đây là pháp trận gì. Nói xong, sương trắng càng thêm đậm đặc. Bằng hữu bên ngoài rốt cuộc là ai? Có thể báo danh không? Nếu chúng ta có ân oán gì thì cũng không liên quan gì đến ông chủ của ngôi biệt thự này. Các người đừng giết ông ấy, đồ khốn. Chúng ta đợi mi ở đây đã lâu rồi. Sư huynh của ta và Hòa Phối Nhiên có phải bị mi hại không? Nghe thấy tiếng động này, lòng tôi bỗng bình tĩnh hơn một chút. Hóa ra là người của Thẩm Tu Viễn. Nếu là người của phái Côn Luân tìm đến đây thì chắc tôi không có đường thoát rồi. Tôi suy nghĩ nhanh chóng, lên tiếng. Hòa Phối Nhiên là ai? Tôi không quen biết. Các anh chắc tìm lầm người rồi. Đồ khốn, đến lúc này rồi mà còn ngụy biện. Sư huynh của ta hôm bị hại đã gọi điện thoại cho chúng ta, nói rằng vì đối phó Giang Hồ Hành mà gặp phải một phong thủy sư, người tu hành xuất hiện trong nhà Giang Hồ Hành. Không phải mi thì còn ai? Sư huynh, đừng phí lời với hắn nữa. Thằng nhóc dùng pháp trận để tiêu diệt cả thần hồn sư huynh của ta. Hôm nay chúng ta cũng sẽ không để hắn sống yên. Vừa dứt lời, từ trong làn sương mù đột nhiên ngưng tụ ra rất nhiều băng nhọn. Chúng lao nhanh về phía chúng tôi. Tôi lập tức lấy ra long hổ kính để vận dụng linh lực. Chiếc long hổ kính lập tức tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ, hấp thụ toàn bộ những băng nhọn đó. Nhân cơ hội này, tôi lấy ra ngũ hành lệnh kỳ, nhanh chóng bố trí một trận trong trận. Thấy những băng nhọn, đối phương nhanh chóng thay đổi pháp trận. Một trận lửa tấn công tới, dù chúng tôi đang ở trong pháp trận, vẫn cảm nhận được hơi nóng như thiêu đốt. Nhưng lực pháp trận này không mạnh lắm. Đây chắc là băng hỏa địa sát trận. Những biến hóa này đều được ngưng tụ từ địa sát chi lực. Hơn nữa chỉ có 3 trận pháp, có lẽ 3 kẻ bố trí pháp này, mỗi người đang canh giữ một trận pháp. Tiểu Béo, cậu ở đây bảo vệ chú hổ, tuyệt đối không được rời khỏi phạm vi của ngũ hành lệnh kỳ, để tôi ra ngoài phá hủy pháp trận này. Ngay lập tức tôi lao mình ra khỏi pháp trận, đợi đợt lửa tiếp theo. Chưa kịp ngưng tụ xong, tôi cầm la bàn, nhanh chóng lao về phía góc tây bắc. Khi sắp tiếp cận trận pháp đó,
Đột nhiên vài món ám khí lao về phía tôi dùng thánh tà kiếm đỡ hết những ám khí đó, sau đó đánh ra 10 đạo đào mộc đinh. Ngay lập tức, tôi nghe thấy một tiếng hự, khi tôi đến trận pháp thì thấy 2 chiếc đào mộc đinh nhuốm máu. Nhưng kẻ giữ trận pháp đã biến mất, có lẽ hắn biết không phải đối thủ của tôi, nên đã chạy ngay lập tức. Thấy vậy, tôi vội vàng đóng trận pháp lại, chỉ trong vài phút, làn sương mù xung quanh đã nhạt bớt. Sau đó, tôi thu lại trận pháp, ngay sau đó, tôi tiếp tục lao về phía trận pháp tiếp theo, khi còn cách trận pháp khoảng 3-4 mét, lại có nhiều ám khí lao đến tấn công. May mắn tôi đã chuẩn bị trước, lập tức dùng long hổ kính hấp thụ hết. Tôi cũng đánh ra vài đạo đào mộc đinh, nhưng lần này không nghe thấy tiếng kêu nào. Những đào mộc đinh đó dường như đều trượt mục tiêu. Hơn nữa, tôi không thể triệu hồi lại chúng. Nghĩ vậy, tôi ngay lập tức đánh ra hàng trăm đạo ám khí, nhưng hàng trăm đạo ám khí đó cũng như nước chảy vào biển, không thấy hồi âm, không có một chút động tĩnh nào cả. Tôi bận một chút mà, có thể ngăn cản được nhiều biện pháp của tôi như vậy, chẳng lẽ là Thẩm Tu Viễn đã đến sao? Nhưng khi tôi đến vị trí trận pháp đó, phát hiện chẳng có ai canh giữ cả. Vậy thì cọc đào mộc của tôi đâu mất rồi? Không kịp lo nghĩ nhiều nữa, tôi lại lấy thiên cang ấn ra, đập thẳng vào trận pháp. Lại thêm 2-3 phút nữa, trận pháp thứ hai cũng bị tôi phá hủy. Khi tôi đang định thu thiên cang ấn lại, thì cảm thấy phía sau có gì đó, hình như có người định tấn công lén tôi. Tôi vội vàng tránh ra phía sau, một lưỡi dao bay sượt qua tóc tôi. Trời đất! Tôi vội nhìn về phía đó, thấy kẻ đó đã chạy được một đoạn xa. Giờ 2 trận pháp đã bị tôi phá hủy, không thể tạo thành 2 luồng băng linh và lửa nữa. Tuy nhiên, lớp xương trắng nhanh chóng che khuất bóng dáng kẻ đó, để tránh có mai phục. Tôi bắn 2 đạo phù đao về hướng trận pháp thứ 3. Sau đó đuổi theo, nhưng hình như người bên đó cũng đã rút đi. Tôi vội đặt thiên cang ấn xuống, nhưng khi vừa đặt thiên cang ấn lên vị trí trận pháp, một cảnh tượng kỳ quái xuất hiện. Dưới chân tôi bất ngờ xuất hiện 2 luồng khí đen, trói chặt lấy tôi. Không ngờ tại trận pháp này còn có pháp trận. Tôi không kịp nghĩ, đập thẳng thiên cang ấn lên người mình. Lập tức, luồng sát khí dưới chân tôi bị hút ra. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy từ không xa vọng lại tiếng vỗ tay. Không tồi, không tồi, xem ra cậu đúng là có chút bản lĩnh. Đệ tử của ta thật không bằng ngươi rồi. Hừ, phí nhậm chết cũng không oan. Tôi nhìn theo hướng phát ra âm thanh, thấy tại cổng biệt thự có một lão già đứng đó, phía sau ông ta còn có 2 người trung niên đang chăm chú nhìn tôi. Lão già đó chắc chắn chính là người đứng đầu phong thủy phái Huyền Không, Thẩm Tu Viễn. Không cần biết thế nào, tôi cũng đã đánh bại đệ tử của ông ấy. Đây là mối thù hận không thể dễ dàng bỏ qua được. Thôi vậy, tôi nhanh trí nghĩ ra một cách, lập tức tự giới thiệu. Hậu bối thuộc chi phái Kỳ Môn, đệ tử Ngô Giới bái kiến Thẩm lão tiền bối. Nghe tôi tự xưng danh, Thẩm Tu Viễn không khỏi giật mình, vội bước nhanh đến, dừng cách tôi 5 mét và hỏi: ngươi là đệ tử của Lý Huyền Thông, đứa trẻ năm xưa ở thôn Cửu Sơn? Đúng vậy, Thẩm tiền bối, tôi chính là Ngô Giới, đứa trẻ năm đó ở thôn Cửu Sơn suýt mất mạng. Năm xưa, ngài còn đến thôn Cửu Sơn muốn nhận tôi làm đệ tử, thật đáng tiếc. Lúc đó tôi vẫn hôn mê bất tỉnh, chưa được gặp Thẩm tiền bối, hôm nay gặp được ngài. Thẩm tiền bối quả thật khí vũ phi phàm, âm khí bức người, tuổi cao mà vẫn tráng kiện. Nếu năm xưa tôi tỉnh lại, chắc chắn đã bái ngài làm thầy rồi. Người ta có câu giơ tay không đánh người cười. Hơn nữa giữa tôi và Thẩm Tu Viễn thực sự cũng có một chút duyên phận. Lúc này nói vài lời hay, chắc chắn ông ta sẽ không ra tay tàn nhẫn với tôi. Hơn nữa tôi đã nói rồi, tôi là đệ tử của Lý Huyền Thông. Thẩm Tu Viễn cũng phải dè chừng một chút, đã 10 mấy năm rồi. Không ngờ ngươi đã lớn đến thế này. Vừa rồi nhìn cách ngươi phá trận, chắc chắn là đã được lão già kia truyền thụ chân truyền. Đệ tử của ta thật không bằng ngươi, Thẩm tiền bối, ngài nói quá rồi. Nếu không nhờ bảo vật thiên cang ấn, đệ tử tài giỏi của ngài đã đánh bại tôi rồi. Không cần biết thằng nhóc này là ai, nó đã giết sư huynh Chí Hòa của ta. Chuyện này không thể chỉ thế mà xong. Nghe thấy đồ đệ nói như vậy, Thẩm Tu Viễn mới bừng tỉnh lại, nhìn về phía tôi lần nữa rồi nói: Yến Tử, dù ngươi là đồ đệ của Huyền Thông, cũng không thể tùy tiện làm bậy. Ngươi đã dùng pháp trận để giết đồ đệ của ta, cũng phải cho lão phu một lời giải thích. Thẩm lão tiền bối, ngài có biết vì sao ta lại đuổi Hà Bội Nhiên không? Vì sao? Bởi vì Hà Bội Nhiên đã phá hỏng đại trận phong thủy của chúng ta. Hắn đã lợi dụng thuật phong thủy học từ ngài để gây họa vô tội. Nếu không phải ta ngăn cản, cả gia đình chủ tiệm đã bị đồ đệ của ngài hại chết rồi. Sư phụ, hắn nói bậy, chắc chắn là đang lừa ngài. Thẩm lão tiền bối, ta, Ngô Kiệt, xin thề trước trời đất, không có một lời nào là giả dối. Nếu không tin, ngài có thể gọi chủ tiệm ra hỏi thử. Lúc này, một đồ đệ của hắn đã kéo chủ tiệm bị trói ra ngoài. Ngươi đã nghe hết những gì vừa nói, có phải hắn nói sự thật không? Đúng vậy, chính đồ đệ của ngài đã nhận tiền bẩn từ vợ cũ của ta, muốn giết sạch cả nhà ta, sau đó còn lợi dụng con gái ta, định chiếm đoạt toàn bộ tài sản của ta. Cả nhà ta bị đồ đệ của ngài hại thảm, cha mẹ đều qua đời, vợ con thì thoi thóp trên giường bệnh, còn ta thì toàn thân lở loét. Nếu không phải công tử Ngô ra tay cứu giúp, sợ rằng giờ cả nhà ta đã không còn một ai sống sót. Nghe chủ tiệm nói vậy, sắc mặt Thẩm Tu Viễn tối sầm lại. Thẩm lão tiền bối, đồ đệ của ngài, Hà Bội Nhiên, không chỉ muốn giết gia đình chủ tiệm, mà còn muốn ra tay với ta. Mấy ngày nay, hắn đã thả ma quỷ tấn công ta vào ban đêm, còn bày trận cự anh trên phần mộ tổ tiên nhà chủ tiệm.
suýt nữa đã gây ra đại họa. Ta thực sự phẫn nộ, nên mới lần theo hắn về tận nhà, dùng pháp trận tiêu diệt hắn. Một kẻ hiểm ác như vậy không xứng đáng với đạo pháp mà ngài đã dạy, cũng làm ô uế danh tiếng của phái Huyền không. Ta làm vậy cũng là để giữ gìn danh tiếng cho ngài mà thôi.